Xin chào tất cả các bạn. Thì hôm nay mình lại tiếp tục chia sẻ một số điểm vào lệnh đối với phương pháp tương quan tiền tệ đối chiếu thời gian. Thì hôm nay mình chỉ giao dịch khoảng 5 lệnh đầu tiên để các bạn xem cái điểm nha, điểm mà mình giao dịch nhé. Và những cái lưu ý đối với cái phương pháp tương quan tiền tệ để mình hạn chế những cái rủi ro nhất định trong cái giao dịch thời gian cực ngắn. Đó là cái giao dịch lệnh 1 phút đó các bạn. Thì hôm nay khởi đầu với cái vốn mình là khoảng 207.7 đô nha các bạn. Thì đầu tiên thì mình sẽ chọn những cái cặp tiền tệ có tính tương đồng như bình thường mình hay giao dịch, đó là UZ, EZ và GZ. Thì đối với cái phương pháp này như video mà mình đã chia sẻ trước đó, thì các bạn chỉ cần chờ đợi cái sự tương đồng đồng điệu nhất của các cặp tiền tệ thì mình đã có cơ sở tốt để mình vào cái lệnh ngắn rồi nha các bạn. Thì phương pháp này các bạn nhìn thấy nó đơn giản, nhưng thật sự khi mà để áp dụng một cách tốt nhất thì nó cũng không phải là đơn giản nha các bạn. Thì hiện tại là cái clip mình đang quay lại ở cái màn hình điện thoại nha các bạn. Thì khi mà quay clip là như vậy đó, thì cảm giác cái máy của mình nó khá là nóng. Khi mà mình giao dịch thời gian lâu một xíu, khoảng hơn 10 phút thì nó sẽ cảm giác nó sẽ nóng máy. Và nó có cái độ trễ đó các bạn, nó hay bị delay lệnh của mình. Nên mình khi mà giao dịch những lệnh ngắn á, thì mình hạn chế sử dụng những cái ứng dụng khác nó làm trì hoãn hoặc là làm cái trình duyệt ở cái sàn Olimetrade này nó bị delay đó các bạn. Thì đối với những lệnh ngắn như vậy thì các bạn mà thiết bị hoặc là mạng của mình yếu á, không có tốt, thì cái phương pháp này các bạn sử dụng khá là rủi ro nha. Thì với cái phương pháp này các bạn giao dịch thời gian ngắn và cái tỷ lệ đạt nó win cũng khá là tốt khi các bạn đánh lệnh tiến ra vô cùng đó. Thì các bạn quan sát thị trường đối với những cái cặp mà nó có cái xu hướng buy thì mình buy theo. Đấy, nó thường buy đồng đều luôn đó các bạn. Một số cặp nó sẽ buy mạnh trước và những cái cặp còn lại nó còn khá là chậm. Thì nếu mà những cái lệnh ngắn mà các bạn mà bị delay hoặc là thiết bị nó bị chậm đó, thì đánh cái phương pháp này khá là nguy hiểm nha các bạn. Thì hôm nay cái tỷ lệ mình giao dịch khi mà mình share clip quay video á, thì đối với 5 cái lệnh đầu tiên thì cái tỷ lệ nó cũng chưa được là hoàn hảo lắm nha các bạn. Với 5 lệnh đầu tiên thì cái tỷ lệ ngày hôm nay chỉ là 3/5 nha các bạn. Mình và những cái lệnh đầu tiên nó bị chậm như vậy, mình chỉ đánh lệnh 10 đô đó các bạn, đều 5 lệnh 10 đô. Và sau đó mình đã đánh những cái lệnh là 50 đô, 20 mấy đô đó các bạn, tầm là khoảng 20 đô trở lên, và những lệnh 50 đô liên tục. Thì những cái hình ảnh mà mình có share cái giao dịch của ngày hôm nay đó các bạn có thể theo dõi. Ngày hôm nay là ngày 5 tháng 5 nha các bạn. Và buổi sáng là mình đã share những cái điểm vào lệnh mà các bạn cũng có thể quan sát được. Và cái số vốn khởi đầu hôm nay của mình chỉ là khoảng 200 đô, 207,7 đô. Và cái cuối ngày thì mình cũng đã có show cái lệnh mà mình đánh red down đến á.
thì các bạn cũng thấy được cái mức vốn và cái tỷ suất sinh lợi mà trong một ngày mà chúng ta có thể đạt được đối với cái phương pháp tương quan tiền tệ hoặc là vận dụng những cái phương pháp khác. Thì lệnh này nó có khả năng là lót rồi đó các bạn. Vì nó đang sell mạnh rồi, nó không có thêm một cái trend, và ở cái mức giá này nó hơi bị giật đấy. Mấy cái lệnh giao dịch ngày hôm nay, lệnh đầu tiên win, lệnh thứ hai nó chắc bị giật rồi, lệnh này khả năng lót, hay là lót rồi đó các bạn, nó hơi chậm một xíu. Thì những cái lưu ý khi mà mình giao dịch đối với những cái cặp tương quan tiền tệ thì các bạn phải vào lệnh cực nhanh nha các bạn, ở cái mức giá tốt, và mình kết thúc thời gian sớm. Khi mà những cái nến mà nó có lực mạnh và nó đồng điệu thì mình phải tận dụng cái đà đó các bạn, cái lực đà đấy, cái quán tính khi mà giao dịch đó, khi mình nâng giá lên hoặc hạ giá xuống đó, nó có một cái quán tính, và mình tranh thủ tận dụng những cái tương quan mà khi mà thị trường đã đồng điệu đồng bộ hết, cùng sell hoặc là cùng buy, thì mình tận dụng, khả năng mình sẽ vào lệnh nó sẽ đảm bảo hơn, và cái tỷ lệ của mình nó sẽ tốt hơn nha các bạn. Thì có khá là nhiều bạn inbox vẫn còn thắc mắc về phương pháp hoặc là đối chiếu những cái cặp tiền tệ, thì các bạn cứ dựa vào cái sự tương đồng của nó. Không phải lúc nào nó cũng tương đồng hết nha các bạn, dù là những cái cặp mà có JPY nằm ở phía sau, đồng yên Nhật nằm ở phía sau, nhưng mà không phải lúc nào nó cũng tương đồng hết nha. Mình phải quan sát thị trường, chờ những cái cơ hội, những cái đoạn thị trường nó có sự đồng bộ nhất quán để mình xem xét cái khả năng mình có nên vào lệnh ở thị trường này hay không. Ok, lệnh thứ ba win nha các bạn. Đó. Ngày hôm qua mình giao dịch cũng khoảng 37 lệnh. Thì cái số lệnh như thế này nhiều lúc nó không có thống kê chính xác các bạn. Hôm qua một số ảnh chụp thì mình thấy là nó đã hơn 40 lệnh giao dịch, nhưng mà cái hôm nay lại thì nó lại thống kê lại 37 lệnh, 37 giao dịch. Thì có thể là do cái hệ thống nhiều lúc cái thống kê nó cũng không có chính xác những cái số lệnh mà mình giao dịch. Thì những cái lưu ý khi mà mình sử dụng đối với cái phương pháp này thì các bạn đặc biệt là quan sát cái thị trường, xem những cái nến nó có đồng điệu hay không, hoặc là nó có sự độ trễ nhất định, giống như là một cây nến nó đang lên như vậy nè, bất chợt bạn qua một cây khác nó lại sell mạnh xuống, thì các bạn có thể vào lệnh ngay những cái nến xanh, thì khả năng của bạn win lại cao hơn. Đó, với những cây nến mà nó có sự lưỡng lự đó các bạn, lưỡng lự về giá, nó chưa có xác định được mà nến nó lên hay là xuống nhanh, đồng đều á, nó không có nhất quán, thì các bạn hạn chế, vì mình vào lệnh sẽ rất là rủi ro nha các bạn. Đối với cái phương pháp này, nếu mà các bạn có máy tính, laptop, PC đấy,
thì các bạn có thể mở song song hai màn hình cùng một lúc. Các bạn sẽ đối chiếu và canh được cái tỷ lệ mình vào lệnh sẽ tốt hơn. Và lưu ý là thiết bị của bạn phải thật sự là ok nha, và hệ thống mạng của mình phải rất là tốt, không có cái sự trì hoãn hoặc là độ trễ nào nha các bạn. Đó là những cái yếu tố về cơ sở vật chất. Thì thiết bị tốt, hệ thống mạng tốt, đối với những cái lệnh ngắn, nó sẽ góp phần nâng cao cái tỷ lệ giao dịch của mình. Còn những cái yếu tố khác nữa thì các bạn phải tham gia thật nhiều, demo thật tốt, mình sẽ quan sát được nhiều thị trường và tự rút kết ra những cái kinh nghiệm giao dịch cho mình ở những cái đoạn thị trường, những cái nến như thế nào là mình cần để vào lệnh để có sự tương quan nhất định trên thị trường. Đó, nó đã bay lên khá là tốt nha các bạn. Thì hiện tại là do khá là nhiều bạn quan tâm về cái phương pháp này, vì thứ nhất là cái tỷ lệ nó cũng khá là tốt, thứ hai thời gian nó cũng cực kỳ ngắn luôn nha các bạn. Nếu mà theo cái phong cách giao dịch của người Nhật á, thì những cái phương pháp nào mà hiệu quả và cái thời gian ngắn tốt nhất thì họ sẽ cân nhắc sử dụng những cái phương pháp để tối ưu nhất. Nhưng mà về cái mặt lâu dài á, để đảm bảo cái nguồn vốn và cái lợi nhuận kỳ vọng thì họ sẽ lựa chọn những cái phương pháp mà tốt nhất và hạn chế những cái rủi ro trong giao dịch nhất. Thì cái phương pháp này các bạn cũng chỉ nên tham khảo thôi. Thì nếu mà bạn nào vận dụng tốt thì mình vận dụng, và tùy cái thị trường, mình đừng có quá lạm dụng bất cứ một phương pháp nào, vì mỗi thị trường thì nó sẽ phù hợp với từng cái phương pháp khác nhau. Và khi mà các bạn đã có được những cái phương pháp tốt, những cái người mà hướng dẫn và chia sẻ nhiều cho các bạn, thì tiếp theo là các bạn cần có cái phương pháp về quản lý vốn của mình. Đó cũng là một yếu tố để góp phần nâng cao cái lợi nhuận kỳ vọng và bảo toàn được cái nguồn vốn của mình. Thì các bạn có thể tham khảo thêm những cái cặp tiền tệ khác nha, nó cũng có những cái tính tương tự, hoặc là cái phương pháp tương quan đảo chiều. Có những cái cặp mà nó giống như GJ nè, thì sẽ có những cái cặp mà đồng tiền Yên Nhật nằm ở phía trước á, thì nó sẽ đảo chiều lại so với những cái cặp mà đồng yên nằm ở phía sau. Thì các bạn có thể tham khảo thêm về cái cách đánh tương quan đảo nha. Nó cũng tương tự như là tương quan tiền tệ thôi, nhưng mà một cái đảo, một cái là cùng xu hướng. Thì đối với cái xu hướng cùng xu hướng đó các bạn, thì cái lệnh này nó lót nha các bạn, lệnh này lót, lệnh thứ 5 bị lót. Đấy, ngày hôm nay là giao dịch 5 lệnh đầu tiên mà chỉ có 3/5 nha. Thì không phải lúc nào cái tỷ lệ nó cũng tuyệt đối nha các bạn. Thì mình chỉ đánh và chờ những cơ hội tốt để mình vào lệnh thôi. Thì sau đó mình đã có vào những cái lệnh to hơn, chờ đợi những cái cơ hội tốt theo cái phương pháp này. Khi những cái nến mà nó xác định cái xu hướng tốt thì mình đã vào lệnh sau đó. Và mình cũng đã có share ở trên cái group cộng đồng Pip Trader và fanpage đấy. Thì các bạn có thể theo dõi và quan sát những cái điểm mình vào lệnh và cái cách mình đi vốn để mình bảo toàn được cái nguồn vốn và cái khả năng lợi nhuận tốt nhất trong ngày. Thì nếu mà với những cái số vốn mà khá là nhỏ đó, thì khoảng 100-200 đô nè, các bạn đánh lên khoảng 50-100% hoặc là 200% là cái tỷ suất sinh lợi trong ngày, như vậy là khá là tốt rồi.
vòng và các bạn cần phải biết cái điểm dừng của mình, cái điểm giới hạn của mình là ở đâu nha. Đừng có quá lạm dụng bất cứ một cái phương pháp nào, vì thị trường nó thay đổi rất là liên tục. Có những cái lệnh mà ngắn 1 phút, khi mình thị trường biến động liên tục các bạn giao dịch như thế này thì chắc chắn là các bạn rất là dễ cháy tài khoản nha. Mình mất kiểm soát là dễ cháy tài khoản rất là nhanh. Vì các bạn thấy đấy, 1 phút là mình giao dịch cứ 10 đô, 20 đô, 50 đô gì đó. Cái khả năng cái mà dòng vốn mình giao dịch rất là lớn đó, nó không hề nhỏ đâu nha các bạn. Nó còn hơn là những cái bạn mà vốn mình 1.000, 2.000 đô đó. Vì nếu mà các bạn đánh về cái số lượng thì các bạn cần có một cái tỷ lệ đảm bảo. Còn nếu mà các bạn đánh về cái số lượng ít hơn, khi cái nguồn vốn các bạn lớn, các bạn đánh những cái lệnh lớn, thì các bạn để ý đi, trong ngày thì những bạn đó thường đánh rất là ít lệnh, khoảng 1 đến 5 lệnh trở lại thôi. Còn đối với những bạn mà đánh đều vốn á, để tăng lợi nhuận mà an toàn á, thì mình chia cái vốn ra và mình đánh những lệnh dài, lệnh liên tục hơn. Đó là những cái lưu ý khi mà mình giao dịch ở cái thị trường này và đối với cái phương pháp này. Thì cảm ơn các bạn đã quan tâm nha. Thì chúc các bạn có một cái nhận định và những cái phương pháp và cái cách mình vận dụng tốt hơn trên cái thị trường này. Thì kết thúc 5 lệnh thì vẫn lãi nhẹ là khoảng 7 đô đó các bạn. Thì cảm ơn các bạn đã quan tâm clip. Và nếu mà mình còn quan tâm những cái sản phẩm về những cái phương pháp khác thì các bạn có thể like và share ủng hộ kênh của mình. Thì trong thời gian tới thì mình sẽ phân tích từng cái phương pháp cụ thể để cho các bạn có thể tiện theo dõi hơn, và những cái điểm vào lệnh nào hợp lý nhất và tối ưu nhất để hạn chế những cái rủi ro trong giao dịch nha các bạn. Thì cảm ơn các bạn rất nhiều. Chúc các bạn có một ngày thật là tuyệt vời nhé. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.